Dạ, kính chào quý vị khán giả. Hôm nay là sáng ngày 2 tháng 8. Cũng xem như là ngày đầu tháng 8 đi ha. Mình gửi lời chào đến tất cả bà con cô bác. Lời chào tháng 8. Dồi dào sức khỏe ha, vạn sự tốt lành. Đây lại cũng là ngày đầu tuần nữa, là ngày thứ hai đầu tuần. Nhưng mà tình hình thì mặc dù mọi thứ có vẻ đang có nhiều tín hiệu tích cực, nhưng mà chúng ta vẫn phải tiếp tục theo cái chỉ thị 16 tiếp tục giãn cách. Thì buổi sáng của Coleman thì vậy thôi. Đó, sáng mình mới vừa làm mình mới kho nước muối. Thật ra mình chia sẻ với bà con cô bác mấy cái việc đó là vì sao, là vì mình muốn là bà con để cho bà con cô bác thấy. Đó là buổi sáng đó mình thường sinh hoạt vậy, nên là cái cổ họng mình đó bà con bác nhớ, nếu mà còn nhớ hồi tối hôm qua mình livestream mình bán hàng 2 tiếng mấy, gần 3 tiếng đồng hồ, nhưng mà sáng này đó mọi người thấy cái tiếng mình đó nó vẫn mở tiếng trong những cái người trong cái nghề mà gọi là phát thanh hay là ca hát rồi, hồi là buổi sáng là rất là khó mở tiếng nha. Buổi sáng Coleman thức dậy xong Coleman đây cái hũ muối mình dít một miếng muối rồi xong cái mình bỏ vô trong mình uống ngụm nước rồi xong đó. Rồi kế tiếp là mình uống một ly nước lọc, lúc nào cũng vậy luôn. Rồi uống ly nước lọc xong rồi cái mình uống ly nước gừng đó. Thương lắm, ông ngoại ngày nào cũng vậy làm sẵn cho mình. Từ ngày mà mình biết có cái uống nước gừng tốt á, thì cách đây cũng hơn 1 năm rồi, sáng nào ông ngoại cũng làm cho mình 2 ly nước gừng với 1 ly nước nghệ đằng kia đó. Đó mình cũng không biết, cứ uống chung uống nhập vô vậy thôi đó. Mình giỏi với cái chuyện uống thuốc đắng lắm, nói thiệt với bà con cô bác luôn á. Ly nước nghệ nè. Một số người thì cũng nói là hai cái này nó không có, nó sẽ khắc với nhau, nhưng mà mình uống coi như cũng riêng nghệ mình uống cũng bền bỉ cũng mấy năm rồi. Sáng nào cũng uống ly nghệ tươi xay hết. Này nói thật, chia sẻ thật với bà con nghe luôn. Buổi sáng mình là sáng ngủ dậy là đó, uống ly kho nước muối, đánh răng súc miệng xong rồi xuống đây là kho nước muối, ngậm một ngụm nước muối lợ tự dít miệng nước muối bỏ vô miệng, thấy mà mặn quá thì nhả ra, còn thấy mà vừa đủ rồi thôi uống ngụm nước muối vô xong. Cứ vậy mình kho đâu đó khoảng 1 phút 2 phút xong. Dạ, không khó uống chứ không phải dễ uống đó. Mà bà con mà nhìn thấy mình uống chắc bà con thấy trời ơi, hôm nay cũng đâu có cũng làm gì mà ông thuốc uống hay mà không biết. Từ nhỏ mình hay bệnh vặt á, nhỏ xíu. Thưa với bà con cô bác là hồi nhỏ mình bệnh vặt dữ lắm, bệnh coi như là rồi bị hồi nhỏ ương yếu lắm, thành ra là uống đủ thứ, uống là tần dày lá này, uống hà thủ ô, rồi uống luôn cả lá thuốc vò, lá thuốc dòi, nói chung là uống mà mình hay bị ho hen suyễn nữa, có cái căn hen suyễn từ bé nữa, nhưng mà tới năm 17 tuổi tự nhiên hết luôn. Cái này cũng phải nói là cho mẹ mình á, mẹ mình hay thấy cái bài thuốc nam nào ở trong cái cứ về xay lá tươi ra uống không. Bà con nào đã từng uống tần dày lá rồi chắc biết, nó đắng mà nó ngồi khó uống kinh khủng, mà xay ra uống luôn cái bã luôn. Cho nên sau này cỡ mà uống mấy cái này đối với mình bình thường lắm. Nhưng mà nói thiệt sự là đôi lúc mình chỉ có vào những cái thời điểm như thế này á thì mình mới thấy rằng là có nhiều khi là những cái bài thuốc dân gian, những bài thuốc nó vậy đó, đơn giản vậy đó, nhưng mà nó nhiều khi nó giúp mình đề kháng lúc nào không biết. Mình cũng lâu lắm rồi mình không bị viêm họng luôn. Buổi sáng thì thường thì cái cổ họng nó vẫn chưa mở tiếng giống như mình nói thì nó vậy thôi, còn bình thường rất là ok. Rồi uống là bền bỉ như vậy mà mình hay chỉ mấy đứa nhân viên mình đó, mấy bạn cộng sự với mình đó, mình hay chỉ các bạn là nói tụi em sáng sớm cứ làm giống nhanh vậy đi, nếu mà không uống nước nghệ được thì uống nước gừng thôi, đâu nước gừng cũng dễ uống đó, có gì đâu. Rồi bây giờ mình còn có thêm cái buổi này nữa, buổi sáng mỗi sáng còn có thêm cái vụ bột cần tây mật ong nữa nè. Cái này chắc bà con bác bữa hôm nay là ngày thứ 17 rồi đó. Đó, 16 ngày, 17 ngày, tới còn 18 ngày nữa. Liệu trình nó là 35 ngày. Mình uống thử, mình không dám cân luôn, để tới bữa cuối đó mình cân.
để mình coi mình giảm được như từ gần 76 kg nha, 75 kg giác á, gần 76 kg. Đó, hôm nay thì cứ ngày 2 cữ. Đó, sau khi mình uống hết mấy thứ kia, cái buổi sáng mình tiếp tục cái này. Dạ rồi đây. Bột cần tây mật ong Mandala nha. Đây là một cái sản phẩm của công ty nông sản và thực dưỡng Herbal Nature. Rồi. Thì cái công ty này nó đang làm ra hai cái sản phẩm mà mình đang bán dùm, đó là cái sản phẩm bột cần tây mật ong Mandala với lại cái nước cốt atiso đỏ. Rồi, thôi mượn đỡ cái muỗng này đi. Rồi. Đó, sở dĩ là buổi sáng phải về trước để là lát nữa ăn sáng, 30 phút sau mới được ăn sáng. Uống cái nước cần tây mật ong này sau 30 phút mới được ăn sáng. Đấy, còn giờ mình uống xong rồi mình sẽ, hôm nay là con làm một cái ngày khá là đặc biệt nha bà con cô bác. Nó đặc biệt làm sao? Nó đặc biệt hơn, không phải là vì nó là ngày đầu tháng 8 không đâu, mà hôm nay có cái chuyện đặc biệt mình cũng muốn chia sẻ với bà con cô bác như thế nào. Đó, một số bà con bác hay hỏi mình cái này uống có khó uống lắm không? Dạ, không hề khó uống chút xíu nào. Còn cái công dụng của nó mình cũng xin được nhắc lại với bà con cô bác một lần nữa là để mình đọc cho nó kỹ. Mình vẫn thuộc nhưng mà thật ra mình vẫn muốn đọc lại cho bà con cô bác là cái công dụng của cái cần tây mật ong này như thế nào. Đó, nó có 7 cái công dụng chính đó bà con. Rồi. Dạ, thật ra nó có 7 cái tác dụng chính nha, 7 cái lợi ích chính thôi. Thứ nhất là nó giúp giảm cân nè. Thứ hai là giảm cholesterol và huyết áp. Thứ ba là nó cải thiện vóc dáng, đẹp da. Rồi cái này bà con cô bác khỏi nói ha. Rồi ngăn ngừa ung thư, giảm lượng đường trong máu, hỗ trợ tiêu hóa, kháng viêm, giải độc tố. Đó, 7 cái tác dụng như vậy. Nó còn nữa chứ chưa hết đâu. Và cái đặc biệt là cái sản phẩm này mình cũng xin giới thiệu với bà con cô bác là nãy bà con bác thấy cái bột á, cái bột cần tây mật ong này nó là nó được sấy thăng hoa theo công nghệ Nhật Bản, cho nên nó giờ vẫn giữ được 100% dưỡng chất, vẫn giữ được 100% dưỡng chất. Và đây là cái sản phẩm này, đó, cái hộp sản phẩm này là được có chứng nhận của ISO 22000 và FDA luôn, là hoàn toàn đủ năng lực để đi vào thị trường toàn cầu đó, thị trường thế giới đó. Đúng không? Rồi. Công nghệ sấy thăng hoa Nhật Bản. Đó, cho nên là nó giữ một cái ly như vậy là bằng một cái ly cối mà nếu bà con bác mà ép cái cần tây ra đó, mà cái cần tây tươi ép ra thì một ly cối cũng chỉ bằng là một cái gói nhỏ này mình để thôi. Cái gói này là 3,6 gram. Đó. Dạ rồi. Đó, thì những cái thói quen mỗi buổi sáng đó của mình làm gì thì mình chia sẻ lại như vậy, và cũng dành khoảng 1 phút để dành cho quảng cáo. Còn bây giờ xin được chia sẻ với bà con cô bác là cái thông tin nó hôm nay có gì đặc biệt. Dạ thưa bà con bác, là tối hôm qua cũng có nhận được thông tin của tổ trưởng tổ dân phố là cái khu của mình đang ở, tức là cái khu dân cư Trần Trọng Cung, Nam Long nè, là sẽ được gỡ phong tỏa. Đó, như bà con cô bác chắc có đọc thông tin cũng biết rồi, phường Tân Thuận Đông, quận 7 là chính thức từ ngày 18 từ ngày 8 tháng 7 vào lúc 18 giờ là bắt đầu là phong tỏa. Đó, tại vì tình hình ở cái khu vực này rất gần với lại các cái khu công nghiệp này nọ này kia, nhiều cái ca lây nhiễm. Đó, thì phong tỏa bây giờ là coi như ngày 8 tháng 7 tới 31 là 23, 24 ngày, 24 cộng 25, coi như ngót nghét là 25 ngày. 25 ngày không có nhúc nhích gì được, đi ra đi vào rất là khó. Mặc dù là mình thì mình cũng có cái giấy thông hành của công ty là để lên giải quyết những cái việc cấp thiết, ví dụ lên duyệt file để phát sóng cho chương trình truyền hình, hoặc là phải lên để ký tá các giấy tờ, rồi để đóng gói hàng hóa thực phẩm, rồi nhận hàng hóa thực phẩm để về phân xuống các cái cửa hàng Food Mart rồi để bán hàng vân vân, thì mình vẫn đi ra được nhưng cũng hạn chế lắm. Cho nên ngày hôm qua, tối hôm qua là vừa có nghe thông tin đó là cả nhà mừng rỡ, bà xã rồi với lại ông bác vui lắm. Nhưng mà mình cũng nói mấy đứa nhỏ là không phải đâu nha con. Cái này là mình tức là mình khá bỏ cái hàng rào phía trước đầu đường Trần Trọng Cung với lại cái đường Võ Thị Nhờ, là hai cái đường song song á, chứ không phải là hoàn toàn là mình có thể đi lại một cách thoải mái như trước, không phải, chưa đâu.
đó chỉ là tháo gỡ cái hàng rào phong tỏa thôi. Đó thì hôm nay giờ mình mời bà con cô bác đi ra để mình xem coi cái phía trước cái đầu đường Trần Trọng Cung với đầu đường Võ Thị Nhờ bây giờ nó tình hình nó như thế nào, và chia sẻ bà con để mình cũng thực sự nói vui lắm á. Mặc dù là nó chúng ta vẫn phải thực hiện tiếp tục cái chỉ thị giãn cách chứ, bây giờ đâu có phải được đi lung tung, đâu phải từ tỉnh này đi qua tỉnh kia được, vẫn còn đang trong cái chúng ta vẫn đang còn trong cái tình trạng cũng nguy cơ cao lắm chứ không phải ấy đâu. Nhưng mà nói nó cũng là một cái tin vui đó cho bà con ở cái khu phố của mình. Dạ, giờ mời bà con cô bác cùng đi theo mình. Trời, ra lấy xe đạp mình đạp ra nha. Rồi, nhà hơi bừa bộn tại vì thưa với bà con cô bác là đó, buôn bán các kiểu mà thành ra là đâu lấy cái này bên này rồi. Rồi mình sẽ chạy cái xe đạp này nè, thôi giờ đến đây anh tự quay này nha. Rồi vô ra đi, giờ comment sẽ tự quay tự chạy, tại vì mình tự quay tự chạy nó dễ hơn, chứ giờ cũng không có người nào để chạy cái máy bên kia, cũng vậy thôi. Dạ rồi, giờ bây giờ kính chào bà con cô bác nha. Rồi đó, comment đang tự chạy xe luôn à, một tay chạy xe, một tay quay luôn bà con bác nha. Ok. Đó. Đó, phía sau là đệ tử quay phim của mình đó, cũng là đứa em luôn, ở nhà phụ mình để chăm sóc cho bà nội đó, là mẹ mình. Đó, trời hôm nay chim hót chí tiếu tích hết, vui quá. Nó hơi rung chút xíu nha, bà con bác thông cảm giùm nha. Ok. Mình chạy xe luôn. Rồi đây cái cổng nhà mình đây. Gì nó hơi rung chút, bà con bác thông cảm giùm. Gỡ bỏ rồi không anh? Hết không? Rồi để mình nghĩ cách mình cầm cái tay sao cho nó chặt. Rồi ok đây. Rồi. Mình giờ điều khiển xe vừa chạy vừa quay nó hơi khó. Rồi. Đó, bác vắn tanh vắn teo luôn. Đây cái nghề 20 năm làm phóng viên ở đây, phóng viên rồi biên tập viên rồi phát thanh viên, rồi nói chung là đủ nghề ở HTV, phải nói là nó giúp cho men về kỹ năng tác nghiệp. Sáng hôm nay nè, sáng thứ hai ngày 2 tháng 8. Đó, bà con thấy đường này đường Trần Trọng Cung nè, buổi sáng đẹp không? Đó, gió mát rượi luôn. Mà mát rượi cái này tôi đạp chắc tôi xỉu quá. Đó, bà con chấp hành rất nghiêm chỉnh ha. Mình cũng muốn coi cái chỗ tình hình ngay chỗ cái đầu Trần Trọng Cung thì như thế nào. Hương lắm, rất là nhiều bà con cô bác, bạn bè rồi gửi thực phẩm đây, Circle K đó, người ta xếp hàng, mấy người đứng xếp hàng. Bên công cộng vắng tanh vắng ngắt luôn. Rồi.
Rồi đây Coleman Kitchen này bà con thấy. Đó, địa chỉ quen thuộc, bà con hay tới mua cơm tấm nè. Đóng cửa bít bùng hết. Nhân viên thì thất nghiệp hết, tội nghiệp lắm luôn. Dạ. Thương lắm bà con ơi. Dạ. Trong đó thì cũng có còn 2-3 bạn đang trực. Rồi, cô ốc mát là bà con bác ngồi xếp hàng dài dài luôn. Rồi mình sắp ra tới đầu đường Trần Trọng Cung rồi nè. Đó. Ồ, không còn thấy một cái hàng rào nào nữa hết bà con ơi. À. Ôi ơi, nó có một cái niềm vui khó tả nha. Đó. Rồi 25-26 ngày. Đó, vẫn còn cái chốt của các anh em làm nhiệm vụ ha, anh em công an dân phòng. Đó, vẫn còn một cái chốt. Rồi nhưng mà tất cả mọi thứ đang thông thương. Đây là cái tiệm gà cũng đóng cửa luôn, tất cả đều. Rồi. Rồi thôi mình đi qua một chút xíu. Ở đây cái đường kế bên là cái đường song song, là cái đường Võ Thị Nhờ. Đó. Đi vào trong cái khu vực dân cư này thì có 2 cái đường, đi đường này đường Võ Thị Nhờ, đi bên đường Võ Thị Nhờ này cũng vậy luôn. Ồ, rồi bên kia luôn. Đường Lý Phục Mang. Đó, Lý Phục Mang bữa trước giờ. Đây phía trước mặt bà con các bác, đây là đường Lý Phục Mang. Đó. Tất cả các phong tỏa cũng bị gỡ bỏ rồi. Mình nghĩ chắc hồi tối gỡ bỏ vào lúc 0 giờ tối hôm qua. 0 giờ sáng nay chứ, tức là 24 nửa đêm ngày hôm qua. Nghĩ là chắc hôm qua bà con bác vui lắm đó, mọi người đều rất vui, đều chào nhau dễ thương không. Trời, không biết bao giờ mới trở lại. Rồi mình có rẽ ra đường Huỳnh Tấn Phát này chút xíu này bà con. Dạ, rồi bà con bác vui quá, ra đường vẫy tay chào nhau. Ồ, cây xăng bắt đầu hoạt động trở lại luôn rồi. Nếu như mới đóng cửa cũng cả tuần lễ, hôm nay hoạt động trở lại rồi. Đó, FPC Shop cũng đóng cửa hết luôn. Có nhà thuốc Long Châu thì phải hoạt động. Ở đây đâu đường này. Đó, hôm trước là cũng đã ở đây cũng. Đó, vẫn còn cái chốt này bà con thấy không? Rồi tất cả đều thông thương. Dạ, chào các anh. Dạ, chào bác. Đó, mấy cái hôm trước là mấy khu phố đó cũng đều bị phong tỏa hết. Là vì cũng có người bị mà dương tính, cho nên là địa phương phải xuống để mà chăm sóc đặc biệt. Rồi, em chạy qua anh ra đầu bên kia đi. Chạy qua rồi dừng lại, nay cầm cái máy nè. Rồi, quay qua để anh chào tạm biệt khán giả nè. Rồi. Thôi, dạ, quý khán giả thân mến, đi dạo một vòng buổi sáng ngày 2 tháng 8 năm 2021. Hôm nay cũng là ngày thứ 2 đầu tuần. Dạ, vừa tập thể dục, cũng cho thấy cái sinh hoạt của Coleman. Đó. Hôm nay là ngày thứ 64 rồi. Nếu mà nói là giãn cách xã hội là từ lúc bắt đầu là tới hôm nay là ngày 64 ngày rồi. Mình nhớ hình như là ngày 7 tháng 5 đó. Ngày 7 tháng 5 là bắt đầu á.
nếu mình nhớ không nhầm. Tới nay là 64 ngày rồi. Còn riêng ở cái bản 5 hay bản 6 ta, không nhớ rõ nhưng mà mình nhớ là ngày 64 rồi. Còn riêng ở cái khu phố của mình là hôm nay là ngày thứ 25 và mừng quá. Coi như ngày thứ 25 là được tháo gỡ hết ở hàng rào phong tỏa. Phường Tân Thuận Đông bắt đầu đi là hoạt động trở lại bình thường. Và cũng mong bà con cô bác mình cố gắng cùng với nhau chúng ta chấp hành, cố gắng nghiêm chỉnh chấp hành cái chỉ thị, cái 5K và cái chỉ thị 16 của chính phủ để từng bước. Dạ, mình tin rằng là nếu mà với tình hình này thì chắc là cũng ít tuần nữa thôi thì mọi thứ sẽ bắt đầu hoạt động trở lại. Đời sống trời năm nay vui đó, đi ra thấy bà con cô bác cứ giơ tay chào nhau. Cái vậy đó mà nhìn thấy mọi người hớn hở rất là vui, rất là lạc quan. Thì thật sự buổi sáng hôm nay, buổi sáng đầu tuần xin chia sẻ bà con cô bác những cái hình ảnh này. Mình nghĩ rằng hồi tối hôm qua chắc là người ta chắc rất nhiều người đứng ngoài hàng rào phong tỏa, mà khi mở hàng rào phong tỏa chắc người ta mừng lắm, người ta phản ứng bà con cô bác chắc là hồ hởi phấn khởi lắm, phấn khích lắm. Mình không có quay được lúc đó tại mình hồi tối mình nhận, nhưng mà sau đó mình tính đi quay mà ở nhà bà xã nó thôi nhà ngủ đi, chạy ra đó rồi mấy đứa nhỏ nó bu theo nữa này thôi. Cho nên sáng nay mình tranh thủ sáng sớm, bây giờ mới 7 giờ sáng thôi. Bây giờ mình về mình nghỉ ngơi tắm rửa, mình về tắm rửa bắt đầu check mail xong chuẩn bị họp giao ban online. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video này. Dạ, mình sẽ up cái này nhanh luôn trong ngày hôm nay luôn. Dạ, để bà con cô bác cùng theo dõi nha. Rồi bây giờ thì chạy về nhà. Vậy theo luôn.